Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 17, số khép lại cho tuần từ 24 cho đến 30 tháng 5 và mở ra những dự báo cho tuần mới từ 31 tháng 5 cho đến mùng 6 tháng 6. Thưa ông Trần Khắc Minh, theo ông thì trong tuần qua, các tin tức kinh tế chủ chốt sẽ ảnh hưởng đến thị trường tài chính trong thời gian sắp tới là những tin tức nào ạ? Trong tuần vừa qua thì chúng ta có nhiều thông tin về kinh tế cũng như là chính trị. Tuy nhiên là dưới mắt quan sát của cá nhân tôi thì tôi cho rằng có một số tin tức cần lưu ý là có thể sẽ ảnh hưởng tiếp theo đến thị trường tài chính vào thời gian trước mắt. Đó là thông tin về GDP quý của Mỹ đã không được như kỳ vọng. Tất nhiên là kỳ vọng là 6,5%, nhưng mà thực tế thông báo là 6,4%. Nhưng cũng không gây sốc đối với thị trường lắm, bởi vì như thế cũng không phải là sụt giảm ghê gớm. Thứ hai là các thông tin liên quan đến PCE và một số tin tức khác thì cũng cho một cái nhìn khá tích cực về kinh tế Mỹ. Nó củng cố cho các nhà đầu tư trên thị trường tài chính nói chung là kinh tế Mỹ đang phục hồi, thực sự là phục hồi, và họ tạm thời bỏ qua lo lắng về vấn đề lạm phát cũng như là những vấn đề khác. Và cuối cùng, thông tin về đề nghị mới của chính phủ Tổng thống Biden, đề nghị một gói hỗ trợ kinh tế tiếp theo 6.000 tỷ, và nó làm cho thị trường phấn khích vào ngày cuối tuần. Cụ thể là các chỉ số của chứng khoán Mỹ, ví dụ như là chỉ số Dow Jones 30, chỉ số S&P 500, chỉ số Nasdaq 100 đều tăng trưởng vào ngày cuối tuần. Tuy nhiên kết thúc tuần ấy thì thực sự thì chúng ta thấy là mặc dù là các thị trường chứng khoán của Mỹ hồi phục khá mạnh, nhưng đều vẫn chưa vượt qua được đỉnh cũ. Trong khi đó, nếu chúng ta nhìn sang châu Âu thì chúng ta thấy chỉ số đại diện cho thị trường Liên minh châu Âu là Euro Stoxx 50 đã vượt đỉnh cũ. Và như tôi đã đánh giá trước đây thì tôi vẫn kỳ vọng rằng là thị trường chứng khoán của châu Âu sẽ hoạt động tốt hơn thị trường chứng khoán Mỹ trong thời gian sắp tới. Cụ thể là nếu chỉ số Euro Stoxx 50 vượt qua mức 4.064 thì sẽ tăng trưởng rất mạnh. Nó phù hợp với cả thông tin cơ bản là các nước thuộc khối Liên minh châu Âu, đặc biệt là các nước lớn thuộc khối Eurozone như Pháp, Đức, Ý, Tây Ban Nha đều đã dỡ bỏ từng phần, thậm chí là toàn phần, để bắt đầu mở cửa cho kinh tế phát triển, phục hồi. Đó là những tin tức khá quan trọng và có thể ảnh hưởng đến thị trường trong thời gian sắp tới. Thưa ông Trần Khắc Minh, tuần cuối cùng của tháng 5 đã trôi qua với những biến động trên thị trường tài chính trong tháng 5 đã diễn ra theo như những gì mà ông đã dự báo trong những số trước đó. Vậy thì trong tháng 6 tới chúng ta cần lưu ý đến những điều gì thưa ông? Quay lại vấn đề chúng ta vẫn thường xuyên đánh giá và phân tích, đó là các thị trường chính như cặp tiền euro, đô la Mỹ, cặp tiền đô la Mỹ, yên Nhật, vàng và dầu thô. Thì trước mắt chúng ta cần đánh giá cụ thể hơn, đó là tình huống là chỉ số DXY, tức là chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ, đã có lúc xuống dưới 90 và
Trong tình huống kết thúc cuối tuần, mặc dù có hồi phục khá mạnh, nhưng tôi đánh giá rằng chỉ số này vẫn yếu. Nếu như trong tuần sau lợi tức trái phiếu 10 năm của Mỹ tiếp tục điều chỉnh xuống thì có thể sẽ gia tăng áp lực cho đồng đô la Mỹ đi xuống tiếp theo. Và trước mắt chúng ta vẫn cần quan sát mức 89.14 là mức sâu nhất của chỉ số này vào đầu tháng 1 năm nay. Đi vào hai cặp tiền chủ chốt, chúng ta thấy cặp euro đô la Mỹ đang trong giai đoạn rất quan trọng. Đó là hoặc là sẽ vượt mức 1.2349 để đi lên 1.25, 1.26, hoặc là và tôi nghiêng về khả năng đó nhiều hơn, đó là cặp tiền này sẽ điều chỉnh xuống, tạm thời điều chỉnh xuống, có thể là sâu nhất là ở vùng 1.16 cho đến 1.15, mà vùng đó là vùng quan trọng. Tại sao thế? Tại vì rất có thể là một số vấn đề sẽ ảnh hưởng đến cặp tiền này, ví dụ như là sức mạnh đồng đô la Mỹ có thể hồi phục đôi chút, nó sẽ làm cho chính cặp tiền này yếu đi. Đồng thời, việc mở cửa lại nền kinh tế có thể ban đầu sẽ có những trục trặc nhất định và chưa được như mong muốn. Cặp tiền tiếp theo quan trọng mà chúng ta phân tích đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta thấy là cặp tiền này chạy rất khó chịu. Tuy nhiên, xét về mặt kỹ thuật cũng như là tính toán về sóng Elliott thì tôi đánh giá là khả năng cặp tiền này sẽ điều chỉnh xuống khu vực 107.5 cho đến 106.7 là khá lớn. Trong trường hợp ngược lại, nếu như cặp tiền này vượt qua mức 110.93 và củng cố ở trên mức này thì chúng ta sẽ thấy cặp tiền này hướng về khu vực 1.12.5 cho đến 1.13.5. Đấy là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Vàng và giao dịch chủ yếu trên chỉ số là XAU trên USD. Chúng ta thấy XAU cũng đang ở trong một mức rất quan trọng, một khu vực quan trọng. Trong trường hợp XAU vượt qua mức 1913 và củng cố ở trên mức này thì nó có thể hướng lên 1958 cho đến 1975, thậm chí lên đến tận 2016 hoặc cao hơn. Trong trường hợp ngược lại, nó cũng có thể đi xuống khá mạnh. Trước mắt nó có thể điều chỉnh về khu vực 1.820 cho đến 1.795 đô la Mỹ một ounce. Chúng ta cần lưu ý hết sức thận trọng trong tuần tiếp theo, bởi vì đây là khu vực tranh chấp rất quan trọng giữa vàng đi lên tiếp mạnh hay là sẽ quay trở lại xu hướng điều chỉnh xuống. Dầu thô, chúng ta lưu ý rằng trong tuần tới thì có cuộc họp của OPEC bàn về vấn đề sản lượng dầu, và đặc biệt là bàn về vấn đề là Iran nếu được bỏ cấm vận từng phần, trong đó có bỏ cấm vận về xuất khẩu dầu lửa, thì lượng xuất khẩu dầu lửa sẽ tăng thêm cỡ khoảng 1,5 triệu cho đến 1,8 triệu thùng ngày. Đó cũng là một con số không nhỏ. Do đó chúng ta cần lưu ý theo dõi. Trong tuần vừa qua thì dầu thô cũng đang ở một mức rất quan trọng. Đó là sau khi điều chỉnh về xấp xỉ 61 thì đã có lúc vượt qua 67 đô la Mỹ một thùng. Nhưng đóng cửa tuần thì lại dưới mức 66.82 đô la Mỹ một thùng. Do đó tôi đánh giá trên đồ thị chúng ta nhìn rất rõ rằng
Đây là mức quyết định cho dầu thô đi lên tiếp khu vực 68, 70, thậm chí là trên 70 đô một thùng thời gian sắp tới, hoặc sẽ điều chỉnh đi xuống. Trước mắt là có thể sẽ điều chỉnh về khu vực 62 đến 60 đô, thậm chí thấp hơn là 58 đô. Như vậy, trong hai cặp tiền và hai hàng hóa chúng ta vẫn theo dõi liên tục thì đều đang ở các mức rất quan trọng và có thể sẽ xảy ra thay đổi xu hướng trong ngay đầu tuần tiếp theo. Quý vị cần lưu ý hết sức thận trọng. Chúng ta hay được nghe tới vấn đề các cường quốc và các khối kinh tế lớn đang định hình lại chiến lược phát triển thông qua các hiệp định song phương và đa phương. Có vẻ như bàn cờ địa chính trị cũng đang có nhiều thay đổi trong thời gian sắp tới. Ông có thể phác họa khái quát về vấn đề này không ạ? Thị trường tài chính toàn cầu, ngoài những vấn đề vận động theo quy luật tự nhiên của kinh tế thì một phần lớn cũng ảnh hưởng khá nhiều trong vấn đề là vận động địa chính trị của các siêu cường cũng như là các nước lớn về kinh tế, quân sự. Để nói đầy đủ về vấn đề địa chính trị thì trong phạm vi mấy phút rất khó nói, cho nên tôi chỉ khái quát hiện tại bàn cờ địa chính trị toàn cầu đang có những bước đi rất rõ ràng nhưng cũng rất phức tạp. Đó là việc Mỹ và liên minh của Mỹ, hay còn gọi đồng minh của Mỹ, đang đi những nước cờ về địa chính trị mang tính phong tỏa Trung Quốc. Đồng thời, việc Mỹ và Nga cũng như là Liên minh châu Âu với Nga cũng là những dịch chuyển địa chính trị đáng quan tâm. Có lẽ ngắn gọn thì chúng ta cần chú ý theo dõi trong tháng 6 sắp tới. Có hai sự kiện tôi đánh giá là rất quan trọng về mặt dịch chuyển địa chính trị cũng như là về mặt những bước đi tiếp theo của các bên. Thứ nhất là cuộc họp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Biden và Liên minh châu Âu, cũng như cuộc họp của ông ta với khối NATO. Đồng thời ngày 16 tháng 6 thì cuộc hội đàm song phương trực tiếp giữa Tổng thống Biden của Mỹ và Tổng thống Putin của Nga sẽ diễn ra ở Geneva, Thụy Sĩ. Đây có lẽ là một sự kiện khá quan trọng và chúng ta cần theo dõi để tính toán xem nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến thị trường toàn cầu. Thị trường ở đây thì tôi cũng nói thật rằng là thị trường tài chính có thể sẽ không biến động mạnh lắm, nhưng thị trường hàng hóa, đồng thời các hiệp định song phương và đa phương có thể sẽ có ảnh hưởng. Chúng ta cũng đừng quên, trong tuần vừa qua ngày 20 tháng 5 thì Liên minh châu Âu, cụ thể là Nghị viện châu Âu, đã tạm gác không thông qua hiệp định được bàn thảo rất là lâu, rất nhiều năm giữa khối này và Trung Quốc, gọi là Hiệp định Đầu tư Toàn diện, viết tắt là CAI. Đây có lẽ là một thất vọng rất lớn đối với cả Trung Quốc. Tất nhiên, còn quá sớm để nói rằng khối Liên minh châu Âu đã thay đổi chiến lược với Trung Quốc. Thay đổi hay chưa thay đổi, chúng ta hãy bình tĩnh, xem xét và chờ đợi các bước đi tiếp theo của các bên như thế nào. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả.
Và thưa quý vị và các bạn, tuần tiếp theo chúng ta sẽ cần lưu ý đến thông tin về Non-Farm Payroll, ký hiệu là NFP, tháng 5 sẽ được công bố vào cuối tuần. Hy vọng là Non-Farm Payroll lần này sẽ không gây sốc như số liệu kỳ tháng 4 vừa qua công bố trong tháng 5. Đồng thời, xin quý vị và các bạn hãy lưu ý đến cuộc họp OPEC sẽ diễn ra trong tuần tới. Quý vị và các bạn hãy cùng chú ý đón xem và cùng quay trở lại chương trình vào thứ 2 tuần sau để chúng ta cùng theo dõi và cập nhật những tình hình mới nhất trên thị trường tài chính thế giới, cũng như là đưa ra những dự báo cho những tuần tiếp theo. Xin cảm ơn quý vị và các bạn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào thứ 2 tuần sau. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.